Xin chào các bạn, hôm nay thì mình sẽ tập chơi bộ môn FPV nha. Mình sử dụng con Mavic Air này để luyện tập. Tại vì mình đang order một cái con quad racing á, mà nó có thể năng được con GoPro, nên là phải tập cho nó ít bỡ ngỡ. Có nhiều bạn nói thì tại sao không tập mô phỏng đi. Thì thật sự ra với các bạn thì mô phỏng với thực tế nó hoàn toàn khác nhau. Cho nên là mình chơi chung với con này luôn để làm quen trước đã. Ở đây thì mình sử dụng một cái con cam FPV tích hợp này. Cái này ghim nguồn vô chúng ta sẽ sử dụng thôi. Pin thì nó thì sử dụng pin 3.7V này. Rồi như vậy thôi. Thêm kính nè, kính FPV. Đây cái này nữa. Pin của con Mavic Air. Thì để có thể biến con Mavic Air này trở thành một con quad racing á, thì chúng ta cần phải cài đặt ở trong cái phần mềm một chút xíu. Và bằng cài đặt này, ở cái phần cảm biến này, chúng ta sẽ tắt hết tất cả các cảm biến đi. Cảm biến va chạm, cảm biến bụng, tắt hết tất cả. Rồi xong phần camera này thì mình sẽ chỉnh lại cái thành FPV. Ở chỗ này nó sẽ có follow và FPV, và chúng ta sẽ chỉnh vào FPV. Và trên tay điều khiển chúng ta sẽ bật chế độ Sport lên thì nó sẽ bay nhanh như mấy con quad racing thôi. Rồi bây giờ mình sẽ gắn cái cam và cục pin này lên lưng của con Mavic Air này. Đó, rồi như vậy là xong rồi các bạn. Hôm nay thì mình cũng không có chế gì nhiều hết. Tập bay FPV với con Mavic Air này thôi. Rồi đi ra ngoài kia chạy thử nha anh em ơi.